Tuần này, chúng ta sẽ cùng chào đón sự xuất hiện của cặp ứng viên trẻ đầy tiềm năng Hoàng Hải Nam và Nguyễn Thành Đạt. Cả hai ứng viên rất tự tin khi tham gia chương trình và đều yêu thích lĩnh vực công nghệ. Họ sẽ cùng tranh biện với nhau qua chủ đề. Theo bạn, áp lực đồng trang lứa mang lại tác động tích cực hay tiêu cực? Cuộc sống luôn mang tính cạnh tranh, ai nhanh thì mạnh nhất. Thế hệ của chúng ta bây giờ, các bạn tiếp xúc với mạng xã hội hàng ngày. Vì vậy, các bạn sẽ gặp những người đồng trang lứa với mình và giỏi hơn mình. Họ có gặp những cái tiêu cực gì khi mà gặp những cái vấn đề đó trên mạng xã hội hay không? Có một người họ so sánh họ với một người trên mạng. Họ thấy là họ không thể bằng, họ cảm thấy là mình tự ti. Tuy nhiên ở một góc độ nào đó mình phải xem xét xem là hình ảnh trên mạng đấy có đúng không? Thực sự là nó hào nhoáng như thế hay không? Chúng ta vẫn phải xem xét là tôi và anh như thế nào, chứ tôi không thể là đánh giá được chỉ qua những hình ảnh trên mạng. Hải Nam, người từng đoạt giải quán quân trong cuộc thi Hùng Biện, sẽ đối đầu như thế nào với Thành Đạt, người có những thành tích học tập đầy ngưỡng mộ? Ứng viên nào sẽ tận dụng được các lợi thế của mình để nhận được đèn xanh của các sếp? Hãy cùng đón xem! Bánh tươi Bảo Ngọc cho ngày mới đầy năng lượng. Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với Cơ hội cho ai Who Chance mùa thứ 5 và tôi là Đinh Tiến Dũng, người dẫn chương trình. Thưa quý vị, chương trình của chúng tôi do Đài Truyền hình Việt Nam thực hiện và sẽ lên sóng thường xuyên vào lúc 20h30 thứ 6 hàng tuần trên VTV3. Thưa quý vị, chúng ta đi làm là để kiếm tiền nuôi sống bản thân, nuôi sống gia đình. Do vậy, đôi khi chúng ta nghĩ rằng tiền lương mới là điều quan trọng nhất, nhưng không. Chúng ta làm công việc đồng nghĩa với chúng ta phải thực hiện công việc đó đều đều trong vòng nhiều năm. Do vậy, nếu lựa chọn không phải là công việc mình yêu thích thì chắc chắn đến một lúc các bạn sẽ chán nản và các bạn sẽ dừng lại công việc đó. Chính vì thế lựa chọn như thế nào rất quan trọng và chúng ta cùng chờ xem các ứng viên của Cơ hội cho ai sẽ lựa chọn như thế nào. Và ngay sau đây chúng ta sẽ cùng gặp gỡ với 5 vị sếp quyền lực của Cơ hội cho ai Who Chance mùa thứ 5. Xin mời! 5 năm qua, chương trình Cơ hội cho ai đã mang lại cho các bạn trẻ những cơ hội thực tế và còn hơn cả thế nữa, đã cho các bạn một cơ hội hiểu rằng những doanh nghiệp cần gì ở mình phải cần có những tố chất nào, phẩm chất nào, kiến thức gì, kinh nghiệm ra sao để đáp ứng được các yêu cầu của các doanh nghiệp. Đối với các bạn Gen Z, đây là cơ hội hiếm có để các bạn thể hiện được mình với hàng triệu khán giả, với hàng ngàn các lãnh đạo doanh nghiệp đang xem truyền hình. Với cá nhân tôi muốn mang lại cho các bạn điều gì? Các bạn hiểu về FPT, hiểu về sứ mệnh của chúng tôi khi mà chúng tôi đặt mục tiêu Go Global. Chúng tôi mong muốn các bạn trở thành những công dân toàn cầu để làm sao cho trí tuệ trẻ Việt Nam sánh vai các cường quốc Nam châu. Các bạn hãy làm sao học mỗi ngày, làm mỗi ngày, mơ ước mỗi ngày để trở thành phiên bản tốt hơn của chính mình. Với mục tiêu phát triển Bảo Ngọc trở thành tập đoàn đa quốc gia trong lĩnh vực nuôi trồng, chế biến thực phẩm, đồ uống và thương mại xuất nhập khẩu, chúng tôi đã luôn nỗ lực cải thiện chất lượng với nhiều hương vị mới, mẫu mã đa dạng, bao bì hấp dẫn nhằm thực hiện sứ mệnh nâng cao sức khỏe cộng đồng, mang lại những giá trị tốt nhất cho khách hàng. Bằng sự tâm huyết và dày công nghiên cứu của đội ngũ marketing R&D, chúng tôi đã thành công trong việc kết hợp đưa các dược liệu quý vào sản phẩm tiêu dùng thiết yếu nhằm phòng ngừa bệnh tật và tốt cho sức khỏe. Với tinh thần là người trẻ tiếp nối truyền thống, tôi hy vọng bằng nhiệt huyết và trải nghiệm của mình có thể giúp các bạn trẻ có những lời khuyên hữu ích, phát triển bản thân và nghề nghiệp. Tập đoàn là nơi khai phóng tiềm năng ở mỗi con người, tìm kiếm những nhân sự có nhiệt huyết, trách nhiệm với công việc, trình độ, thái độ, tốc độ. Thì chúng tôi luôn đề cao yếu tố làm việc bằng tất cả niềm đam mê. Mỗi cá nhân sẽ có một nghĩa khác nhau về thời trang. Nhưng mà đối với tôi, thời trang nghĩa là những sản phẩm may mặc giúp chủ nhân của nó cảm thấy tự tin nhất khi khoác lên người. Ivy Moda đang bước vào giai đoạn chuyển mình bứt phá, trở thành một doanh nghiệp bán lẻ thời trang đạt chuẩn quốc tế hàng đầu ở Việt Nam. Chúng tôi đã và đang đầu tư và nâng cấp chất lượng sản phẩm vốn là thế mạnh của thương hiệu, kết hợp với những đối tác uy tín, đồng thời phát triển các dự án thăm dò ý kiến, giúp trải nghiệm khách hàng trở nên ngày một tốt hơn. Sứ mệnh của công ty là giúp khách hàng tạo dựng phong cách bằng những tuyên ngôn thời trang của bản thân mình. Sự kiên trì, chính trực, không ngừng sáng tạo là những nền tảng cốt lõi để tạo ra những giá trị đích thực cho khách hàng và thương hiệu. Chúng tôi tìm kiếm những nhân sự mà có thể thấy rõ được cái sự đam mê, quyết liệt trong lần giao tiếp đầu tiên. Chúng tôi sẽ đồng hành cùng các bạn trên con đường tìm kiếm phiên bản tốt nhất của chính mình.
20 năm với tinh thần tiên phong và phụng sự, Tập đoàn Giáo dục Atlantic đã và đang hàng ngày, hàng giờ theo đuổi sứ mệnh giáo dục Việt cho tương lai Việt. Chúng tôi mong muốn đồng hành cùng hàng triệu học sinh và tạo nên một thế hệ trẻ tự tin, hội nhập giàu có, thành công và hạnh phúc với tiếng Anh thành thạo và kỹ năng vượt trội. Để chạm tới thành công, ngoài kiến thức và kinh nghiệm thì sự chăm chỉ, kỷ luật, nỗ lực và tập trung là yếu tố tiên quyết. Đến với cơ hội cho ai, tôi mong muốn tìm kiếm các nhân sự phù hợp với một tập thể đa ngôn ngữ, đa văn hóa, đa quốc tịch và không ngại thử thách. Tôi yêu những bạn trẻ Gen Z đầy năng lượng, tích cực, thông minh, sáng tạo và luôn lấy thành quả để chứng minh. Sứ mệnh của chúng tôi là giúp người Việt hạnh phúc hơn bằng cách tận dụng tối đa tiềm năng thế giới số, có cách liên tục khám phá, tích hợp giải pháp công nghệ đa lĩnh vực và luôn mang tới sản phẩm công nghệ theo kịp xu hướng của thời đại. Mỗi nhân viên là một nhà phát triển. Chúng tôi sẽ tiếp tục đầu tư tâm sức và nguồn lực hướng tới mục tiêu lớn hơn là đưa Việt Nam lên bản đồ AI thế giới. Người tôi tìm kiếm là người có chất crazy, Gen Z sáng tạo, không ngừng hướng tới những mục tiêu táo bạo để đạt vị trí tiền phong trong lĩnh vực công nghệ tại Việt Nam. AI là xu thế tất yếu của thời đại. Nếu bạn không vượt qua AI bằng chất riêng của mình, thì bạn sẽ bị AI thay thế. Thưa quý vị, ngay sau đây chúng ta sẽ cùng chào đón cặp ứng viên đến với vòng đối mặt. Nguyễn Thành Đạt, 23 tuổi, đến từ Bình Dương, tốt nghiệp loại xuất sắc, chương trình tiên tiến ngành khoa học máy tính tại Đại học Khoa học Tự nhiên, Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh, 2 năm kinh nghiệm làm việc tại các tập đoàn công nghệ và bất động sản lớn, từng được đề cử là thành viên tham dự chương trình trại hè các quốc gia Đông Nam Á tại Thái Lan năm 2018 và chương trình trao đổi văn hóa tại Đài Loan năm 2019. Top 45 sinh viên tốt nghiệp xuất sắc nhất Đại học Khoa học Tự nhiên 2022. Tôi mong muốn là tôi sẽ có cơ hội được trở thành một trong những KOL nổi tiếng của Việt Nam, bởi vì tôi mong muốn truyền tải những cái nguồn năng lượng tích cực từ bản thân mình, những câu chuyện mà mình đã trải qua cho các bạn đồng trang lứa và những bạn nhỏ hơn tôi, để các bạn xem tôi như là một nguồn động lực giúp cho các bạn học tập và làm việc thật tốt hơn nữa, và để có thể quảng bá được hình ảnh của những chàng trai IT. Họ không phải là những người khô khan mà lại là những người vui tính và giỏi giao tiếp giống như tôi đang ngồi ở đây. Hoàng Hải Nam, 21 tuổi, đến từ thành phố Hà Nội, đang theo học chuyên ngành quản trị kinh doanh tại trường Đại học Thương mại, quán quân cuộc thi Hùng biện bằng tiếng Anh năm 2021, 5 năm kinh nghiệm tham gia các hoạt động đoàn thể, tổ chức sự kiện, quản lý đội nhóm các câu lạc bộ sinh viên, ngoại ngữ, tiếng Anh IELTS 7.0, giao tiếp tốt bằng tiếng Trung. Một câu mà chúng ta rất quen thuộc và được nghe rất là nhiều, đó chính là study, learn more, learn forever. Có nghĩa chính là học nữa, học mãi. Tuy nhiên thì rất nhiều người chưa hiểu được bản chất của việc học. Chính vì thế mà tôi cảm thấy là việc học tập suốt đời có thể giúp mình cải thiện được rất nhiều và mình đi lên rất là nhiều. Là một Gen Z thì tôi tự tin rằng mình có thể đánh bại được những người hơn tuổi mình. Tôi tin rằng là với khả năng học vô tận của mình cùng với sự kết nạp tư duy từ nhiều nền văn hóa khác nhau thì tôi có thể chinh phục được các sếp trong cuộc thi ngày hôm nay. Hai bạn có thể dành ít phút để giới thiệu về bản thân mình với các sếp ở đây. Dạ, lời nói đầu tiên cho phép em được gửi lời chào trân trọng đến tất cả các sếp. Em tên đầy đủ là Nguyễn Thành Đạt và em đến từ Bình Dương. Em đã có 2 năm kinh nghiệm làm việc trong lĩnh vực công nghệ thông tin tại các công ty công nghệ và bất động sản hàng đầu Việt Nam. Như gần đây các sếp cũng có nghe qua cụm từ là độc lạ Bình Dương, thì em đến từ cái vùng đất này, cho nên là em cũng mang trong mình nhiều cái giá trị độc đáo. Và cái điều làm cho em trở nên độc nhất
so với tất cả mọi người, đó chính là đi ngược lại với số đông. Đa phần mọi người mặc định là các chàng trai làm trong lĩnh vực công nghệ thông tin thì rất khô khan, nhưng các sếp cũng có thể nhìn thấy ở đây em là một chàng trai vô cùng vui vẻ, hoạt bát và đầy năng động. Khi còn là học sinh cấp 3 thì mục tiêu lớn nhất của em là học tập, thì em đã đạt được nhiều giải thưởng danh giá trong các cuộc thi cấp quốc gia. Chính nhờ những giải thưởng này đã giúp cho em được tuyển thẳng vào các trường đại học danh tiếng. Khi đặt chân vào giảng đường đại học thì em đã được trường đề cử đại diện Việt Nam tham dự 2 chương trình trao đổi quốc tế khi chỉ mới là sinh viên năm nhất. Đồng thời em cũng duy trì được thành tích học tập là tốt nghiệp được loại xuất sắc sau 4 năm học tập tại trường. Cảm ơn em. Một phần giới thiệu rất nhanh nhưng mà chúng tôi thấy là rất nhiều thành tích trong đấy. Có thể nói là riêng về phần học tập là nằm ở trong diện, như chúng tôi cũng hay nói đùa là con nhà người ta đấy. Và có nhiều bạn đây là sẽ tính như vậy. Sau đây sẽ đến phần giới thiệu của Hải Nam. Xin mời em. Em xin chào anh MC và em xin chào 5 vị sếp quyền lực. Em tên là Hoàng Hải Nam. Hiện tại em là sinh viên năm 3 của trường Đại học Thương mại. Tuy là sinh viên ra trường nhưng em đến đây với tâm thế 30, đó là không bằng cấp, không tiền tài, không địa vị. Tuy nhiên không vì thế mà em chịu tự ti và lép vế trước đối thủ rất là xứng tầm của mình. Bởi vì em có 3 thứ bên này. Đó chính là sự nhiệt huyết của tuổi trẻ, sự tử tế của tâm hồn và cuối cùng là một tinh thần không ngại khó khăn. Đối với em thì việc học nữa, học mãi luôn là quá trình mà mình luôn theo đuổi. Tuy rằng mình base kinh tế nhưng mà em đã oằn mình và chuyển mình sang lĩnh vực công nghệ bởi sự tiềm năng và một sự phát triển không ngừng nghỉ của nó. Chính vì thế hôm nay em đến đây ứng tuyển với vị trí là ITBA, một chuyên viên phân tích nghiệp vụ. Em xin hết ạ. Xin cảm ơn hai ứng viên. Và ngay sau đây thì chúng ta sẽ cùng đến với chủ đề của vòng đối mặt. Xin mời chủ đề. Theo bạn, áp lực đồng trang lứa mang lại tác động tích cực hay tiêu cực? Chúng tôi sẽ nhờ thần đèn của chương trình sẽ lựa chọn ra ai sẽ là người bắt đầu trước của phần tranh biện. Xin mời. Vâng, như vậy là thần đèn đã chọn Hải Nam. Hải Nam sẽ là người bắt đầu phần tranh biện của mình. 2 phút dành cho em. Bắt đầu. Với chủ đề này thì em khẳng định áp lực đồng trang lứa mang đến cả tác động tích cực lẫn tác động tiêu cực. Về mặt tích cực, chúng ta có thể nhìn thấy là cuộc sống luôn mang tính cạnh tranh, ai nhanh thì mạnh nhất. Tuy nhiên thì có trường hợp là cạnh tranh có thể làm cho mọi người cùng tiến. Chúng ta thấy rất nhiều những đôi bạn cùng tiến, khi họ có áp lực, họ cạnh tranh với nhau, thì họ có thể người này đi, người kia bước theo, để từ đó họ có một cái thước đo cho mình để cả hai cùng đi lên. Về mặt tiêu cực thì em cảm thấy là áp lực đồng trang lứa sẽ có tác động tiêu cực khi nó quá cao và nó dẫn đến cái việc là mọi người ganh đua. Họ không từ bất cứ một thủ đoạn nào để thắng người kia, hoặc là họ lạm dụng những cách không hay, không minh bạch để có thể thắng được người kia. Trong thời đại hiện nay thì sự ganh đua là vô cùng cần thiết mà cũng mang lại rất nhiều khía cạnh tiêu cực. Thế hệ của chúng ta bây giờ, các bạn tiếp xúc với mạng xã hội hàng ngày, vì vậy các bạn sẽ gặp những người đồng trang lứa với mình và giỏi hơn mình. Họ có gặp những cái tiêu cực gì khi mà gặp những cái vấn đề đó ở trên mạng xã hội hay không? Có một người họ so sánh họ với một người trên mạng, họ thấy là họ không thể bằng, họ cảm thấy là mình tự ti. Tuy nhiên ở một góc độ nào đó mình phải xem xét là hình ảnh trên mạng đấy có đúng không, thực sự là nó hào nhoáng như thế hay không. Chúng ta vẫn phải xem xét là tôi và anh như thế nào, chứ tôi không thể là đánh giá được chỉ qua những hình ảnh trên mạng. Chúng ta chỉ cần nhìn thấy hình ảnh của những người khác thôi là chúng ta đã áp lực rồi, vô hình chung là nó sẽ làm cho chúng ta cảm thấy quá là tiêu cực. Theo bạn, cái cách nào để chúng ta vượt qua được những cái tiêu cực đó? Thực ra thì tiêu cực thì lúc nào cũng có, tuy nhiên thì nó sẽ tùy thuộc vào quan điểm của mỗi con người. Chúng ta nhìn một nửa cốc nước, có những người sẽ nhìn là wow, còn tận nửa cốc nước, nhưng mà có những người chỉ là ôi, chỉ còn nửa cốc nước mà thôi. Như vậy thì vấn đề về áp lực đồng trang lứa nó có ảnh hưởng đến không thì phải do bản thân mỗi người quyết định. Để vượt qua vấn đề này thì đấy chính là vấn đề giáo dục, và thứ hai là vấn đề mà họ phải tự tìm ra con đường cho mình, họ tự tìm được cái thế mạnh của mình để họ có thể đấu lại với người kia. Và sau đây thì sẽ đến phần trình bày quan điểm của Thành Đạt. Xin mời em. Em cũng có quan điểm giống như là bạn Nam ở đây, là áp lực đồng trang lứa sẽ có những tác động tích cực và tiêu cực. Áp lực đồng trang lứa này sẽ cho các bạn có được một nguồn động lực. Cái nguồn động lực này sẽ giúp cho các bạn làm việc, học tập thật chăm chỉ hơn và nhìn vào những cái bạn đồng trang lứa đó như là một hình mẫu. Các bạn đồng trang lứa này có thể giỏi hơn mình ở một lĩnh vực nào đó và mình cũng sẽ giỏi hơn bạn đó ở một lĩnh vực khác. Và đặc biệt hơn nữa là các bạn đồng trang lứa sẽ là một cái nguồn cảm hứng. Bởi vì khi mà chúng ta có những cái nguồn cảm hứng, chúng ta sẽ có được cái sự tích cực ở trong suy nghĩ hàng ngày. Và những cái tác động tiêu cực đã là áp lực hay nó là áp lực rất là mệt mỏi cho các bạn nào mà suốt ngày cứ phải so sánh mình với những người khác. Đồng thời nó cũng sẽ làm cho các bạn trở nên tự ti hơn. Thật sự mà nói, đánh mất sự tự tin của chính bản thân mình là một điều vô cùng tồi tệ. Và cuối cùng
hiện tại có rất nhiều bạn giới trẻ bị overthinking. Các bạn đã suy nghĩ thái hóa rất nhiều mà còn gặp áp lực đồng trang lứa nữa. Các bạn sẽ dẫn đến trầm cảm và nhiều cái hệ lụy. Tóm gọn lại là em mong muốn chúng ta sẽ nhìn vào các bạn đồng trang lứa của mình và học cách quản lý, kiểm soát được áp lực đồng trang lứa thay vì làm cho nó tiêu cực. Bạn còn nói có những người mà giỏi hơn mình cái này nhưng mà mình lại kém hơn họ cái kia. Bạn nghĩ là làm thế nào để có thước đo về việc cái tác động này nó là tích cực? Như hồi nãy anh MC cũng có nói là em có rất nhiều thế mạnh, được xem như là con nhà người ta. Tuy nhiên em chỉ đạt được chứng chỉ IELTS 6.0 mà thôi. Khi mà em nghe giới thiệu bạn kế bên đây đạt được chứng chỉ IELTS 7.0, đây cũng là một cái điều hơi áp lực cho em, bởi vì bạn này nhỏ tuổi hơn em nhưng lại giỏi hơn em về mảng tiếng Anh. Chúng ta có rất nhiều thang đo trong học tập, đó là thang đo về điểm số. Trong cuộc sống đó là thang đo về tiền bạc. Khi mà mình chỉ lấy một cái ví dụ như vậy thì nó có đủ chính đáng để mình thảo luận lên cái vấn đề rộng lớn như này hay không? Tùy vào những cái đối tượng mình sẽ có một cái thang đo phù hợp để mình biết là mình thấp hơn hay cao hơn người khác ở điểm nào. Xin cảm ơn hai ứng viên. Và sau đây sẽ là phần trao đổi đặt câu hỏi của các sếp. Chị muốn hỏi Hải Nam, em có khoe ra 3 điều em không có và cũng nói về 3 điều mà em có là nhiệt huyết, tử tế và không ngại khó khăn. Liệu cái đấy nó có làm cho thỏa mãn bản thân và sẽ cản trở cái việc sửa đổi con người mình để tiến lên cái mục tiêu cao hơn không? Với câu hỏi của sếp thì em nghĩ là không có gì là tuyệt đối cả. Mình luôn tồn tại hai mặt, ưu điểm và nhược điểm. Em nêu ra khuyết điểm của mình, thế tỏ ra là em là người chân thật và em biết rằng là mình đang yếu ở đâu. Chị hỏi là có cản trở em hay không thì em thấy đây là không. Vì em trao được sự tử tế đi, em trao được sự chân thật và thật lòng của mình. Chính vì thế mà em xin trả lời câu hỏi của sếp là em không thấy bất kỳ một cản trở nào. Thế bản thân của em thì đã gặp một áp lực nào đồng trang lứa chưa? Với bản thân em thì gia đình em có một hoàn cảnh khá là đặc biệt. Thời điểm 2020, 2021 thì gia đình em rơi vào biến cố, đó là công ty bị phá sản. Bố mẹ em cũng chọn hai hướng. Và thời điểm đấy thì mình là một người trẻ mà mình chả biết gì về cuộc sống cả, mình chưa như một cái USB rỗng thì mình phải được nạp dữ liệu vào. Tuy nhiên em cảm thấy là trong cái khó khăn, trong cái biến cố của mình ấy, tự nhiên là mình lại tìm thấy tia sáng của cái con đường đấy. Mình lại có một nguồn động lực dồi dào từ những cái việc đấy và mình thấy được wow, thế giới màu nhiệm làm sao, và tôi đứng ở đây, tôi trẻ, tôi gặp nhiều biến cố và tôi sẵn sàng tôi lên đây rồi tranh tài. Chị thấy em có quá nhiều thành tích. Liệu cái thành tích này là nó tự nguyện từ bên trong con người em, hay là áp lực từ đồng trang lứa, hay là áp lực từ bố mẹ? Thật ra gia đình em là một cái gia đình rất là ngược với những gia đình khác, là không bao giờ so sánh con của mình với những gia đình khác. Cho nên là em hoàn toàn không có một áp lực nào từ phía gia đình cả. Nhưng mà em lại mang trong mình một cái áp lực là mình phải cố gắng đạt được những cái vị trí nhất định. Em luôn luôn đặt cho mình những cái mục tiêu. Thì đó cũng là một trong những cái mà em cảm thấy rất là tự hào về bản thân mình. Cá nhân tôi sẽ gần với thế hệ của Hạ Bạn Nhất so với các sếp đang ngồi ở đây. Cái thời kỳ mà tôi học ở Việt Nam ấy, thì các bạn chính là những cái hình ảnh đáng sợ nhất của việc là con nhà người ta và là thằng hàng xóm. Chính là những cái thứ mà mẹ tôi thường dùng tôi ra để so sánh và là rất là áp lực. Khi mà học nước ngoài ấy, thì tôi nghĩ rằng là không thằng hàng xóm nữa. Thì hóa ra là thì nó cũng có một cái định nghĩa của thằng hàng xóm, nó gọi là peer pressure, đúng không? Có nghĩa rằng là khi mà tôi sang đấy học thì thuê nhà thì lại áp lực cái thằng thuê nhà bên cạnh. Học cùng trường và thì nó đi làm một phát là vừa đi học vừa đi làm 3 nghề cùng một lúc. Lại thấy rằng là ôi, mình bằng tuổi nó mà mình lại thấy mình kém sao như thế này. Cái cảm giác là peer pressure lúc nào nó cũng hiện hữu và nó có một cái gánh nặng cho bản thân, cho dù là mình có nói rằng là mình có hay không. Và tôi tin rằng là với những cái bạn như hai bạn là lúc nào cũng muốn là cầu tiến và đi về phía trước thì cái áp lực đấy nó cũng sẽ hiện hình. Tôi mong muốn nghe rằng là các bạn có thể chia sẻ rõ ràng về một cái cách mà các bạn biến cái áp lực đó thành động lực. Cái việc mà biến áp lực thành động lực thì vẫn là tồn tại ở bản thân mỗi người và cách nhìn nhận mỗi người ra sao. Còn nếu em trả lời cho sếp là em sẽ nhìn nhận vào cái được cái mất của hai bên và em tự hào về cái mất của em và cũng vui cho cái được của nó. Dạ thật ra em có một cái câu chuyện của bản thân mình. Mặc dù em tốt nghiệp loại xuất sắc nhưng mà có nhiều bạn tốt nghiệp loại thấp hơn em, chỉ là loại giỏi thôi. Nhưng mà các bạn được offer một cái mức lương gấp 2, gấp 3 lần em cũng rất là áp lực. Nhưng mà khi mà em nhìn lại thì em mới biết là công ty đó trả lương cho các bạn cao như vậy là muốn sử dụng 24/7 thời gian của các bạn luôn. Các bạn thường xuyên phải họp vào lúc 11 giờ đêm và thường xuyên phải làm đến 2-3 giờ sáng. Thì như vậy nó làm cho sức khỏe tinh thần của các bạn đi xuống rất nhiều. Trong khi đó em làm việc giờ hành chính từ sáng tới chiều về. Cho nên là về nhà rồi là em sẽ có cuộc sống cá nhân riêng của em. Khi mà chúng ta biết được mình cần cái gì thì chúng ta theo đuổi cái mục tiêu đó thôi, không cần phải nhìn bất cứ những người khác. Và tôi nghĩ là ngày nay thì bản thân xã hội cũng luôn luôn tìm cách cho chúng ta cái áp lực đồng trang lứa.
Chúng ta có thể thấy nhan nhản ở trên mạng xã hội như là 30 tuổi mà chưa có nhà thì thế này thế kia, 30 tuổi chưa có ô tô thì là 30 tuổi lương 6 triệu thế này thế nọ. Tức là họ luôn đặt ra những cái áp lực đồng trang lứa đấy để làm gì? Tôi nghĩ đứng sau lưng những việc đấy là để tăng kích thích vấn đề tiêu dùng thôi. Cái áp lực đồng trang lứa đôi khi nó mang mục đích thương mại và chúng ta chỉ là một phần ở trong cái cuộc chơi đấy, và hãy tỉnh táo. Sau đây sẽ là phần thể hiện quan điểm của các sếp thông qua việc bình chọn. Xin mời các sếp. Và chúng ta sẽ cùng đến với kết quả bình chọn từ các sếp. Xin mời. Vâng, như vậy là 2 trên 5 sếp bình chọn cho bạn Nguyễn Thành Đạt và 3 trên 5 bình chọn cho bạn Hoàng Hải Nam. Xin chúc mừng Hoàng Hải Nam. Cảm ơn em đã đến tham dự chương trình. Xin phép một chút ạ. Vâng, xin mời. Bởi vì là anh rất là tiếc cho Đạt, bởi vì là anh là người vote cho Đạt. Vâng. Em cũng là người vote cho Đạt. Em nghĩ thế nào sẽ quay về Fshop làm việc ở vị trí chính thức? Thật ra với một cái hợp đồng job training ở FPT thì chỉ có 3 tháng thôi. Nhưng mà khi mà em làm việc xong 3 tháng thì em cảm thấy môi trường văn hóa của FPT vô cùng phù hợp với em. Nếu có cơ hội em mong muốn sẽ quay trở về FPT để làm việc với sếp ạ. Email của tôi rất là đơn giản, có mỗi chữ Tiến thôi. Vâng. a@fpt.com. Email cho tôi. Tôi sẽ nói anh Dũng ở trong này gặp bạn. Vâng, anh Tiến thì bạn có thể hiểu email là Tiên thì có thể hiểu là tiền cũng được, tiện cũng được, Tiến cũng được, đại khái thế. Nên nói chung là bạn để cho dễ nhớ. Sếp Lan cũng là người vote cho bạn đúng không ạ? Nếu em yêu công nghệ về giáo dục cùng với công ty Excel bên chị để tạo ra một cái phần mềm học tiếng Anh thì về với đội chị. Em xin cảm ơn cơ hội của sếp Lan. Ngoài lại một chút là sản phẩm mà giúp cho em đạt được giải thưởng quốc gia đầu tiên là phần mềm học tốt môn tiếng Anh cho học sinh. Đó cũng là một cái duyên của em với sếp ạ. Hy vọng là nếu như mà có cơ hội thì em sẽ được gặp sếp ở ngoài và có những cơ hội làm việc với sếp. Rồi, nếu mà bạn về FPT Software thì bạn sẽ trở thành đồng nghiệp của tôi. Và rất vui được gặp lại bạn nếu mà bạn nhận cơ hội đó. Cảm ơn bạn rất nhiều. Dạ, em cảm ơn. Và chúc mừng Hải Nam, em đã trở thành người giành được cơ hội để bước vào vòng chinh phục. Và thưa quý vị, ngay sau đây chúng ta sẽ đến với vòng chinh phục. Bạn ấy đã chạm từng tay vào chiếc vali và sau đây chiếc vali sẽ được mang theo những kỳ vọng của em bằng những con số cụ thể. Xin mời em nhập vào. Thông tin đã lưu. Vâng, chúng tôi đã lưu mức lương kỳ vọng của bạn. Còn bây giờ chúng ta sẽ đến với vòng chinh phục. Em nghĩ thế nào về việc làm về marketing và bán hàng? Em cảm thấy là marketing và bán hàng thì không hợp với con người em lắm. Em thấy là câu chuyện về công nghệ và câu chuyện về ngành em học là ITBA thì nó là trộn giữa công nghệ và kinh doanh. Thì làm thế nào để mình trộn được cả hai cái đấy thì em nghĩ là nó sẽ tốt hơn. Theo em thì những cái phẩm chất nào quyết định thành công của một BA? Em nghĩ với một BA thì phẩm chất mà quyết định đó chính là tư duy. Em học cả kinh tế, em học cả tiếng Anh và học cả một số ngôn ngữ khác. Thì em cảm thấy được rằng việc mình có một cái tư duy cụ thể, mình có một tư duy của người Á Đông hay là người Tây Âu thì mình đều trộn lẫn được trong đấy. Ví dụ như là critical thinking, tư duy về suy nghĩ thấu đáo. Thì qua việc học tiếng Anh thì em cảm nhận được rất may mắn có được cái tư duy đấy. Còn về văn hóa người Á Đông thì đấy là văn hóa cách cư xử của mình. Mà là người làm BA giống như là một người kỹ sư xây dựng vậy. Họ phải có tầm nhìn từ trên cao xuống dưới, từ trái qua phải, từ phải qua trái qua từng cái ma trận để họ có thể xác định được đâu là cái cốt lõi của một cái app và đâu là việc cốt lõi để giải quyết những vấn đề của khách hàng. Thì em nghĩ là đấy là vấn đề về tư duy. Thế còn vai trò và trách nhiệm của một BA trong một dự án thì như thế nào? Nếu mà coi những người làm coder là những người xây dựng chất lượng cao thì bọn em chính là những người kiến trúc sư vẽ lên những cái bản vẽ đấy để cho những bạn coder này làm theo. Em quy định rõ là cái vai trò của em chính là ra vai trò trung hòa giữa khách hàng, những cái stakeholder và đội bên mình. Làm thế nào để nó không bị miss thông tin, làm thế nào để rõ ràng minh bạch ở hai bên để cho cái dự án này nó suôn sẻ. Với team bên mình thì BA phải có vai trò xuyên suốt cả cái quá trình đấy. Thì em nghĩ là vai trò của BA là rất là quan trọng. Bạn đã bao giờ làm cái gì liên quan đến gọi là in-app marketing chưa? Ví dụ như đấy,
Ứng dụng chính của chị Lan là một ứng dụng dạy về tiếng Anh và phát triển các function ở trên đấy. Thì có nghĩa là đồng sẽ thời là chèn đưa quảng những cáo. function đấy đến khách hàng. Có nghĩa là sẽ chèn quảng cáo vào trong in-app. Thú thật là em sử dụng app rất nhiều và em để ý và em quan sát được rất là nhiều là một thời điểm thì họ sẽ cho để họ tiếp cận người dùng. Sau đó thì họ không kiếm doanh thu từ người dùng, họ kiếm doanh thu từ việc quảng cáo như vậy, giống như YouTube hoặc là những cái nền tảng mà rất là nổi trội hiện nay. Tuy là em chưa có cơ hội tham gia vào những cái dự án đấy, nhưng mà em cảm thấy là mình có khả năng quan sát và mình có khả năng nhận định được những cái vấn đề Em nghĩ như thế vậy. nào nếu mà từ một cái app thông thường dạy tiếng Anh, chúng ta có thể phát triển thành một cái super app, tức là ngoài chuyện là học tiếng Anh, người ta có thể hỏi được những câu hỏi trong cuộc sống, nhúng ChatGPT vào trong trực tiếp app, kể cả gọi xe cũng được. Thế thì sẽ dùng API, đây là công cụ mà khi ta nhúng từ... Thế cái đấy có đã rất giống cái việc khả năng của em chưa? Khả năng kết nối thì đúng, và khả năng liên hệ những cái vấn đề khác vào với nhau thì... Anh hơi ngạc nhiên, một sinh viên chưa ra trường của em mà em cân nhắc như là một bạn đã có kinh nghiệm khoảng 10 năm rồi. Trong lúc sếp Tiến thì đang thiết kế vị trí cho em thì anh đã có sẵn một cái vị trí đang welcome em. Tuy nhiên anh vẫn muốn có một câu hỏi dành cho em thì đối với em cái việc sử dụng phân tích dữ liệu sẽ cần trong giai đoạn nào của doanh nghiệp? Với tập này thì em xin thu hẹp vào là về vấn đề thông tin của khách hàng đi. Thì phân tích dữ liệu khách hàng thì nó sẽ phải thực hiện sau quá trình mà doanh nghiệp đã thu thập được những cái dữ liệu đấy và doanh nghiệp đã launching một thời gian mà đã bán những sản phẩm rồi, họ có thông tin rồi, thì lúc đấy thì ta mới có thể phân tích được làm thế nào để tối ưu hóa các kênh bán hàng của mình, tối ưu hóa được các sản phẩm khác. Cái giai đoạn mà sau khi bán một thời gian, khi mà có đủ dữ liệu thì sẽ là bắt đầu phân tích. Anh đang nhìn thấy rằng là với cái việc mà phân tích dữ liệu sẽ cần trong mọi giai đoạn của doanh nghiệp, ngay từ khi mà chúng ta đang thiết kế sản phẩm. Trước khi sếp launching một cái dự án, sếp lấy dữ liệu đâu để phân tích? Nếu mà sếp lấy phân tích dữ liệu nhu cầu người dùng đi, thì cái dữ liệu đấy có thật sự là thật hay không? Hay là cái dữ liệu đấy về nhu cầu của sản phẩm mới này nó có cần thiết để nghiên cứu hay không? Bản thân em cảm thấy là khi mà nghiên cứu ở trước thì nó sẽ rất là rủi ro. Còn nếu mà nghiên cứu tối ưu nhất thì sẽ là nghiên cứu là phía sau khi mình đã có một tập khách hàng nhất định. Thay vì mình nghiên cứu sau ấy thì mình hoàn toàn có thể nghiên cứu được ra, tìm ra những cái xử lý những cái dữ liệu từ market size, từ cái dung lượng của thị trường, từ cái xu hướng hay là ví dụ như cái tệp khách hàng mục tiêu của chúng ta. Mình sẽ có những cái khảo sát và đưa ra những con số. Sau khi có những cái con số đó thì lúc đấy rất cần cái vai trò của một nhân viên BA. Chúng ta sẽ phân tích ra được là chúng ta sẽ cần làm gì, chiến lược của chúng ta sẽ ra sao, phát triển ra sao, launching sản phẩm như thế nào. Thì cái sự thành công nó sẽ tốt hơn. Vâng. Tuy nhiên thì em nghĩ là nếu mà đấy là với doanh nghiệp lớn thì họ có thể làm vậy. Nhưng mà nếu mà một doanh nghiệp nhỏ, họ lấy gì ra để họ nghiên cứu và họ dữ liệu thì không phải là lúc nào cũng free. Em nghĩ như nào là làm BA cho một cái công ty mà xây dựng một cái sản phẩm cho người dùng á, em có thấy cái đấy là một cái cơ hội hấp dẫn hay là như nào? Em thấy luôn luôn là một cái cơ hội tốt để mình trải nghiệm, vì kể cả mình làm cho một kiểu outsource hay là làm cho người dùng sử dụng thì tất nhiên là nó vẫn có tồn tại hai cái mặt ở đấy. Ở bên này thì tôi tập trung vào một cái, nhưng mà cái này tôi tập trung vào nhiều cái và tôi có được một cái nhìn toàn diện hơn. Có vẻ như các sếp đang hỏi ứng viên của tôi tương đương với một kỹ sư đã ra trường chuyên về công nghệ thông tin rồi. 10 năm kinh nghiệm thì trong khi bạn ấy mới đang chỉ là năm thứ 3 thôi ạ, năm thứ 3 đại học thôi. Tức là khổ thân mấy đó. Vâng. Em nó mới học năm thứ 3 thôi ạ. Năm thứ 3 em chưa được hỏi. Tôi thấy được cái sự máu lửa và sự nhiệt huyết trong bạn và tôi cũng khá là thích bạn. Nếu như bây giờ tôi offer bạn một cái mức lương mà nó là khởi điểm của bạn mới ra trường, nhưng mà bù lại thì bạn có thể tham gia vào những dự án liên quan đến phát triển BA cho một doanh nghiệp bán lẻ thời trang, và bạn sẽ được mentor liên tục và phát triển cùng với dự án đó, thì bạn nghĩ thế nào? Em nghĩ là cái mức lương khởi điểm thì nó không quan trọng, điểm đầu không quan trọng, quan trọng là hành trình và điểm cuối cùng. Thì em thấy là một câu chuyện lương thấp đầu tiên thì là câu chuyện rất là bình thường. Em nghĩ là cái career path của em là qua cái vị trí BA này nó sẽ như nào? Career path của em thì em định hướng luôn từ đầu. Là đầu tiên mình sẽ xuất phát ở vị trí nhỏ nhất, đó là vị trí BA. Sau đó trong một dự án công nghệ thì em định hướng là từ 5 đến 10 năm nữa thì em muốn lên vị trí là PM, Project Manager, là về vị trí quản lý. Vì em cũng học chuyên ngành quản trị kinh doanh và em cũng muốn áp dụng cả hai cái đấy vào với nhau để mình thăng tiến lên vị trí PM. Và cuối cùng thì em nghĩ là khi mà sự nghiệp em nó đã đủ đầy thì em nghĩ là em sẽ định hướng về giáo dục và em truyền tải tiếp, đắp đền và kết nối với những người trẻ hơn. Vâng, như vậy là 3 đèn xanh, 4 đèn xanh,
5 đèn xanh, vâng, rất tuyệt vời. Và thưa quý vị, với việc là ứng viên của chúng tôi đã có tới 5 đèn xanh trong phần lựa chọn của các sếp, đồng nghĩa là bạn sẽ bước vào vòng cuối cùng, vòng gay cấn nhất có tên là cơ hội cho ai. Bây giờ tôi rất muốn nghe ý kiến từ các sếp. Offer của các sếp dành cho bạn ấy như thế nào? Bên Excel của bên chị, nếu đang là sinh viên như em, chỉ được nhận hỗ trợ một cái chút ít rất thấp. Nhưng bởi vì chị cũng khá là thích em và cho em cơ hội, nên là cái mức lương ấy mà em kỳ vọng như là một mức lương của người ra trường và có kinh nghiệm thì sẽ không ở cái mức lương đó. Điểm mạnh của anh chính là mentor cho các bạn sinh viên, đặc biệt là những bạn mà cái trang giấy nó còn trắng như em. Và anh sẽ có cái lộ trình cho em để viết vào đó từng trang giấy, và mỗi trang giấy nó sẽ có giá trị của nó. Nói vui thế này, nếu mà mặt trời mọc hướng đông là chân lý thì hôm nay em gặp anh chắc là chân ái. Khi mà bạn đến với Ivy Moda ấy, thì chúng tôi đã có một cái tệp data từ rất lâu rồi. Và khi bạn bước vào Ivy Moda thì tôi nghĩ rằng là cái sample đấy nó vừa đủ với bạn để bạn vừa học và vừa phát triển. Thế nên là khi mà tôi nhìn thấy cái BA này của bạn, tôi rất là quan tâm đến việc đấy. Thật ra là trong cao cấp thì cũng có cái vị trí business analyst làm cho sản phẩm ấy. Anh thấy là rất là hay, vì em sẽ đóng góp một cái sản phẩm rất là đặc thù và có thể có cái impact rất là lớn. Nói thật là cái thách thức nó cực kỳ lớn. Lúc mà mình cạnh tranh với các công ty toàn cầu mà họ có nguồn lực mà gần như là gấp 1000 lần so với mình đó. Nhưng mà cái cơ hội của mình và cho nhân viên nó cũng là rất là lớn. Ở FPT có một đơn vị rất đặc biệt. Mỗi một ngày họ đang mang đến giúp cho sức khỏe của người dân Việt Nam. Và hiện giờ là hàng triệu gia đình đang sử dụng app của họ mỗi ngày. Họ có một cái ứng dụng và họ mong muốn rằng cái ứng dụng đấy trở thành là một cái địa điểm để mỗi gia đình có thể dùng đến hàng ngày. Tức là từ một ứng dụng để mua bán thuốc, để chẩn đoán bệnh tật từ hồi Covid. Nó cũng liên quan đến in-app marketing như sếp. Đúng. Và chúng tôi nghĩ rằng là những người vừa học công nghệ, những người lại mong muốn là làm cả liên quan đến kinh doanh và marketing, bán hàng, thì cần có một cầu nối. Thì có vẻ như là bạn đang học đúng cái đấy ra. Tôi nghĩ rằng là đây là một cái môi trường tốt để bạn có thể học. Vâng, xin mời các sếp nhập offer vào hệ thống. Ngay sau đây, xin mời mức lương kỳ vọng của Hải Nam. 12 triệu đồng. Còn bây giờ, quan trọng nhất là chúng ta sẽ đến với phần offer của các sếp. Xin mời. Sếp Lan, vị trí là nhân viên BA và mức lương là 8 triệu. Nhưng rất tiếc, mức lương này thấp hơn mức kỳ vọng của bạn. Xin mời offer tiếp theo. Offer đến từ sếp Hiếu, vị trí nhân viên BA vận hành kinh doanh và mức lương là 10 triệu 868.686 đồng. Tâm trạng thế nào? Không lo lắm đúng không? Hơi buồn vì mức lương kỳ vọng của mình nó hơi cao hơn so với đã là 2 người rồi. Không, bây giờ mới là cái lúc em cần vận dụng cái sự tự tin của em diễn ra từ đầu chương trình đến giờ đấy. Chúng ta sẽ đến với offer tiếp theo. Offer đến từ sếp Vũ Linh, IT Business Analyst với mức lương là 10 triệu 550.000 đồng. Hồi hộp đấy. Sếp Hoàng Nam Tiến, vị trí in-app marketing, mức lương 12 triệu 345.678 đồng. Tôi nghĩ chắc là sếp Tiến cũng để thể hiện rằng là không bị kẹt phím bằng cách là sếp thể hiện luôn là sếp sử dụng 8 số. Vâng. Như vậy là với mức lương này là vượt qua mức kỳ vọng của bạn rồi. Đầu tiên là cứ bắt tay cái đã. Kiểu gì chúng ta cũng có một cơ hội đấy rồi.
Vâng. Xin chúc mừng bạn đã có cơ hội đầu tiên. Chúng ta rất chờ đợi offer còn lại của sếp Vũ Anh. Xin mời. $12 triệu. Vâng, đúng với mức kỳ vọng của bạn. Như vậy là bạn đã có 2 offer. Bây giờ anh sẽ dành thời gian cho Hải Nam hỏi thêm các sếp, cụ thể là sếp Tiến và sếp Vũ Anh với công việc mà họ offer em. Trước tiên thì em rất vui và cảm ơn hai sếp đã cho mình offer, và hôm nay em không ngờ rằng là mình được đến 5 đèn xanh như này, và em cảm thấy rất may mắn và rất cảm ơn mọi người rất nhiều. Em muốn hỏi cả hai sếp một vấn đề chung, đó là theo sếp nghĩ thì sinh viên Việt Nam đang thiếu gì nhiều nhất? Thì chúng tôi nhận ra ngay là các bạn trẻ Việt Nam rất là yếu về sức khỏe. Một tinh thần minh mẫn, một trí tuệ sáng suốt phải trong một cơ thể khỏe mạnh. Vâng, điều thứ hai các bạn luôn luôn gặp phải là vấn đề là các bạn coi tiếng Anh là ngoại ngữ, mà tiếng Anh là phải ngôn ngữ để làm việc, để sống và để giải trí. Còn điều thứ ba là đấy là khả năng học tập suốt đời. Anh sẽ trả lời hơi khác. Trong cái kinh nghiệm làm việc ở Việt Nam, kể cả ở nước ngoài, anh thấy là cái khó nhất là làm sản phẩm. Cái mà thực sự là mỗi người thiếu là có cái empathy nào đấy với người dùng. Cái từ này là thuộc loại từ rất khó trong nghề marketing. Các công ty Việt Nam, các kỹ sư Việt Nam, các nhân viên Việt Nam rất là thiếu khả năng gọi là empathy customer. Từ này dịch ra tiếng Việt rất khó, là thấu cảm khách hàng, Vâng. thấu hiểu cảm xúc khách hàng. Bây giờ em một là lựa chọn luôn một sếp để bắt tay làm việc cùng. 2, em có quyền được thương lượng. Em có dùng quyền thương lượng không? Em nghĩ là không. Không, tức là em không cần thương lượng nữa. Em cảm thấy hài lòng với mức offer của các sếp rồi. Vâng. Bây giờ sẽ là quyền lựa chọn của em. Theo quan điểm của em thì em thấy thiếu nhất là về tính định hướng. Còn với sếp Tiến thì sếp nói về sức khỏe và 3 thứ như vậy thì em thấy cũng đúng. Còn về sếp Vũ Anh thì em nghĩ là hiện tại thì mình đang hơi khó để kết nối với nhau, nên là lựa chọn của em cuối cùng là về với sếp. Sếp Hoàng Nam Tiến. Vâng ạ, xin chúc mừng sếp Hoàng Nam Tiến và xin chúc mừng Hoàng Hải Nam. Ngay sau đây chúng ta sẽ đến với nghi thức ký thỏa thuận hợp tác trên sân khấu. Xin mời sếp Tiến và Hải Nam. Rồi. Bây giờ đi xuống cảm ơn. Vâng, xin mời bạn xuống bắt tay với các sếp khác, đặc biệt là sếp Vũ Anh, người đã hụt mất bạn. Tiếp theo, hãy theo dõi phần tranh biện vô cùng kịch tính của cặp ứng viên Nguyễn Thị Cẩm Uyên và Nguyễn Thanh Huy. Một người là diễn giả, có thế mạnh và chuyên môn tốt về lĩnh vực marketing. Một người có hơn 10 năm kinh nghiệm trong lĩnh vực truyền thông tổ chức sự kiện. Một bộ phận giới trẻ hiện nay sẵn sàng không tiếc tiền chi cho văn hóa đu thần tượng. Bạn đánh giá hiện tượng này có mặt tích cực hay tiêu cực? Là chủ đề mà hai ứng viên phải tranh biện. Họ sẽ đưa ra những quan điểm như thế nào để thuyết phục được các sếp lựa chọn mình vào vòng chinh phục? Như thế nào ở Việt Nam mình được gọi là một thần tượng? Thần tượng đó là một cái con người thôi. Ronaldo hay là Messi đó là những thần tượng. Nhiều khi các bạn nhìn thấy trên mạng nhiều, các bạn thần tượng, các bạn hâm mộ, và sau khi một ngày nào đó mà các bạn nhận ra cái người mình đang thần tượng nó không được những gì mình hình dung trong đầu của mình thì dẫn đến những cái suy sụp. Chúng ta đừng đổ vu vạ là lớp trẻ hay idol cách cuồng nhiệt. Lớp già ngày xưa idol rất cuồng nhiệt. Và ngay sau đây chúng ta sẽ đến với cặp ứng viên của vòng đối mặt. Nguyễn Thị Cẩm Uyên, 32 tuổi, đến từ Bình Định, hơn 10 năm kinh nghiệm làm việc tại các tập đoàn lớn về thương mại điện tử. Học thạc sĩ tại EduClass Singapore, ENEP Tây Ban Nha, tác giả 18 cuốn sách về digital marketing và thương mại điện tử, thường xuyên tham gia diễn giả cho các sự kiện. Mỗi người sinh ra được đi tìm cho mình những cái giá trị. May mắn là tôi tham gia và làm với lĩnh vực digital marketing, thương mại điện tử từ khá sớm. Tôi muốn đem kiến thức, khả năng của mình để đóng góp, chia sẻ cho mọi người nhiều hơn nữa. Khi mà đi tham gia chương trình và khi mà nỗ lực làm việc á, thì tôi cũng muốn là
là một cái tấm gương dành cho con mình. Nếu mẹ mỗi ngày đều vừa chăm con, vừa cố gắng chu toàn việc nhà và vẫn cố gắng làm việc, đọc sách và học hỏi thì con cũng sẽ cảm thấy điều đó nó thú vị. Nguyễn Thanh Huy, 33 tuổi, đến từ Đắk Lắk. Tốt nghiệp loại giỏi, ngành đạo diễn sân khấu, diễn viên tại Trường Văn hóa Nghệ thuật thành phố Hồ Chí Minh. 2 năm kinh nghiệm làm việc tại một công ty tổ chức sự kiện. 6 năm phát triển thương hiệu cá nhân với vai trò chuyên gia tổ chức sự kiện và phát triển ngành tổ chức sự kiện. Sở hữu một công ty truyền thông và giải trí riêng. Cái mục tiêu lớn nhất khi tôi tham gia chương trình Cơ hội cho ai là tôi muốn trải nghiệm mình cho các sếp, những người đứng đầu những tập đoàn có tiếng tại Việt Nam thẩm định lại cái khả năng của mình sau quá trình gần 10 năm hoạt động trong lĩnh vực tổ chức sự kiện để coi mình đang nằm ở đâu, từ đó tôi sẽ kiện toàn bản thân hơn. Mặc dù tôi đã tiếp cận cũng như là tiếp xúc với âm thanh, ánh sáng, màn led, sân khấu rất nhiều rồi, có thể là vai trò đạo diễn, có thể là vai trò giám đốc sản xuất, nhưng mà khi đến với chương trình này, tôi với vai trò là thí sinh thì đương nhiên tâm lý hồi hộp chắc chắn là phải có trong người rồi, và hy vọng rằng là bước ra sân khấu thì có một cái nguồn năng lượng nào đó giúp tôi đỡ hồi hộp hơn. Vâng, xin chào mừng hai bạn đã đến với chương trình Cơ hội cho ai. Đầu tiên xin chào các sếp, tôi tên là Nguyễn Thị Cẩm Uyên. Uyên sinh ra lớn lên thì Uyên gặp rất là nhiều may mắn khi mà tiếp xúc với lại công nghệ. Vì vậy Uyên đặt cho mình sứ mệnh đó là đem kỹ năng số, digital marketing và thương mại điện tử để mà phục vụ cho người Việt và toàn cầu. Với sứ mệnh như vậy thì trong 10 năm qua Uyên đã có cơ hội gắn bó làm việc với hơn 5.000 doanh nghiệp và học viên, có được những cái thành tựu nhất định. Vì vậy thì khi mà đến đây thì Uyên mong muốn là sẽ đóng góp về cho công ty của các sếp với vai trò là cố vấn hoặc là về đào tạo hoặc là giám đốc dự án nếu mà các sếp có những cái dự án mới. Với 5 cái thế mạnh cũng như là kinh nghiệm bao gồm đầu tiên đó là xây dựng về hệ thống đào tạo nhân sự, thứ hai là về xây dựng thương hiệu, thứ ba là về đóng gói và nhân chuỗi, thứ tư là về gọi vốn, và thứ 5 đó là về thương mại điện tử. Vâng, rất nhiều tiềm năng. Có lẽ bây giờ là thời điểm thích hợp để em gửi tặng món quà của em tới các sếp. Em có thể mang những quyển sách của em xuống gửi tặng luôn cho các sếp cũng được. Vâng. Vâng. Cái chương trình này nhiều lộc phết đấy. Vâng. Cứ ứng viên mà làm cái gì là đến là cũng mang theo để tặng. Sau đây thì sẽ là phần giới thiệu bản thân của bạn Huy. Xin mời Huy. Xin kính chào các sếp, xin chào anh MC. Em tên là Nguyễn Thanh Huy, năm nay em 33 tuổi. Em hoạt động trong lĩnh vực tổ chức sự kiện được 8 năm. Nickname làm nghề của em là Vina Tàu, mọi người có thể tham khảo trên Google. Và em đến với chương trình ứng tuyển vào vị trí giám đốc sự kiện kiêm đạo diễn sân khấu. Với kinh nghiệm 8 năm của em thì em có thể mang lại 4 điều cho doanh nghiệp của mình. Điều thứ nhất, đó chính là em có thể xây dựng một bộ máy tổ chức sự kiện bao gồm tất cả bộ phận cho khâu chuẩn bị đến khâu vận hành một cách trơn tru. Cái thứ hai, em có thể giúp cho những doanh nghiệp, những tập đoàn của các sếp tiết kiệm được đến 20 đến 30% các chi phí mà các sếp phải bỏ ra hàng năm để tổ chức sự kiện. Yếu tố thứ ba là sẽ cống hiến và góp những ý tưởng để cho các sếp có những sự kiện bùng nổ. Ý kiến thứ tư, trong thời gian rảnh rỗi, ví dụ như tập đoàn hay là công ty mình không có sự kiện, em vẫn có thể nhận job bên ngoài để mang lại cái chi phí cho tập đoàn và từ chi phí đó có thể trả lương cho bộ máy tổ chức sự kiện. Các sếp có việc tuyển em, việc còn lại để em lo. Vâng, phần giới thiệu rất ấn tượng luôn. Tôi nghĩ là ngay từ những phần giới thiệu là các bạn đã gửi tới các sếp thông điệp rõ ràng. Và xin mời chủ đề của vòng thi đối mặt. Một bộ phận giới trẻ hiện nay sẵn sàng không tiếc tiền chi cho văn hóa đu thần tượng. Bạn đánh giá hiện tượng này có mặt tích cực hay tiêu cực nhiều hơn? Và sau đây sẽ là phần lựa chọn của thần đèn. Đèn sẽ chọn ngẫu nhiên xem ai sẽ là người trình bày trước. Xin mời. Vâng, như vậy là Cẩm Uyên sẽ là người trình bày trước. 2 phút dành cho Cẩm Uyên, bắt đầu. Uyên muốn bắt đầu với một cái góc nhìn đầy thấu hiểu. Giới trẻ ở đây là ai? Chúng ta sẽ thấy một chặng đường của con người nếu chia ra các độ tuổi thì từ 0 đến 10 tuổi là giai đoạn học hỏi bắt chước người lớn. Giai đoạn từ 10 đến 20 tuổi là giai đoạn mơ mộng và khám phá thế giới của các bạn.
Sau đó đến giai đoạn kế tiếp 20 đến 30 tuổi là giai đoạn các bạn xây dựng sự nghiệp. Vậy thì nếu giới trẻ ở đây mà chúng ta khoanh vùng là ở độ tuổi 10 đến 20 tuổi, học tập bắt chước theo thì cũng là dễ hiểu. Ở một cái góc nhìn tích cực nào đó, nếu các bạn xác định và có một cái người thần tượng, ví dụ như Uyên yêu thích về công nghệ, Uyên thần tượng một người sếp, một người tỷ phú ở nước ngoài, và khi mà có một món hàng công nghệ gì đó thì Uyên lập tức Uyên mua. Vậy nên trong cái trường hợp này, đối với việc mà giới trẻ đu theo thần tượng thì Uyên cũng thấy là nó có rất là nhiều góc nhìn tích cực. Các bạn kiếm được tiền, đó là thành một cái động lực để các bạn có thể nỗ lực hơn, đạt được những cái thành tích nhất định để được thưởng những cái phần quà để có thể đua theo thần tượng, thì Uyên nghĩ rất là phù hợp. Xin cảm ơn bạn Uyên. Thì mình có những cái câu hỏi muốn dành cho bạn. Câu hỏi đầu tiên là theo bạn thần tượng là gì? Câu hỏi thứ hai, như thế nào ở Việt Nam mình được gọi là một thần tượng? Và hồi nãy bạn có nói về giới trẻ cho nên mình chia sẻ một câu hỏi luôn là theo bạn như thế nào là giới trẻ? Thần tượng đầu tiên nó là một cái con người thôi. Nó sẽ có điểm hay, điểm dở, nhưng mà họ có một cái thành tựu nhất định và được đông đảo mọi người biết tới. Ví dụ như trong bóng đá thì mọi người sẽ biết Ronaldo hay là Messi, đó là những thần tượng, những người đã có những cái thành tựu rất là lớn trong một lĩnh vực. Và nếu mà nói như giới trẻ thì như nãy Uyên có định nghĩa, giới trẻ ở đây là những cái bạn đang trong cái độ tuổi vừa thoát qua cái giai đoạn là bắt chước theo người lớn học hỏi và đang ở trong cái giai đoạn là đi tìm con đường của mình. Và sau đây sẽ là phần trình bày quan điểm của bạn Huy. Và 2 phút dành cho bạn Huy bắt đầu. Bất kỳ một cái lĩnh vực hay là một vấn đề nào trên xã hội nhưng đều có hai mặt, tích cực và tiêu cực. Ngay cả câu hỏi này thì em xin chia sẻ mặt tích cực trước. Thứ nhất, giới trẻ hay là các bạn trẻ mà đu trend hay đu thần tượng thì mặt tích cực nó sẽ góp phần thúc đẩy kinh tế, văn hóa, giải trí phát triển. Ví dụ như đơn giản một cái show vừa rồi diễn ra ở Hà Nội, một nhóm nhạc từ quốc tế về. Những người sản xuất show đó, cái ekip cần phải 300-400 người để thực hiện nó sẽ dẫn tới tạo công ăn việc làm. Cái thứ hai nữa, nó kéo thêm dịch vụ, khách sạn, máy bay, thúc đẩy những cái mối quan hệ và kinh tế xã hội. Và yếu tố thứ ba là học hỏi và đam mê. Khi mình làm cho bất kỳ một lĩnh vực nào mà mình đam mê lĩnh vực đó thì mình sẽ có những cái thần tượng trong lĩnh vực đó riêng của mình. Mình có thể nhìn vào thần tượng đó và mình học hỏi cái con đường mà người ta đi từng bước cho đến cái ngày thành công như thế nào để chúng ta thúc đẩy cái động lực để của mình đam mê hơn. Thứ tư nữa là cái quá trình mà mình làm việc hay là mình theo đuổi đam mê của mình á, thì đương nhiên sẽ có những cái lúc mà chúng ta sẽ bị những cái tác động làm cho chúng ta bị suy sụp tinh thần. Thì lúc đó mình có thể nhìn vào thần tượng của mình mà mình lấy đó làm cái động lực của mình. Và yếu tố thứ hai tức là tiêu cực. Tiêu cực ở đây có những bạn trẻ là đu thần tượng kiểu như là quá đà, không phân biệt được cái giá trị thật và giá trị ảo. Nhiều khi các bạn nhìn thấy trên mạng như các bạn thần tượng, các bạn hâm mộ, và sau khi một ngày nào đó mà các bạn nhận ra cái người mà mình đang thần tượng nó không được những gì mình hình dung trong đầu của mình thì dẫn đến những cái suy sụp. Và em cũng đã bị như vậy. Mình hãy phân biệt đâu là thật là giả và hãy cố gắng phát huy bản thân của mình để mình chính là thần tượng của bản thân mình. Nếu vừa có mặt tích cực vừa mặt tiêu cực trong một vấn đề thì anh sẽ quyết định chọn mặt tích cực hay là mặt tiêu cực để mà mình khai thác nó? Thì đương nhiên chúng ta phải chọn mặt tiêu cực, mặt tích cực để chúng ta phát triển nó rồi và hạn chế tất cả những vấn đề mà tiêu cực. Đơn giản như là chúng ta thấy những cái nước như là Hàn Quốc thì cái nền công nghiệp giải trí của họ rất là mạnh và những cái GDP mà những nhóm nhạc đó mang về rất là lớn. Họ tạo ra một cái trào lưu văn hóa là đu trend thần tượng hay hâm mộ thần tượng, và những cái show diễn của họ nó mang tới những kinh phí rất là kinh khủng, mà trong cái đó họ đang đầu tư, họ chỉ đầu tư con người mà thôi. Đối với giới trẻ, nếu mà khi chúng ta ngăn cản thì chuyện gì kế tiếp sẽ có thể xảy ra? Và cái thứ hai, chúng ta sẽ không ngăn cản giới trẻ đu trend thần tượng, chúng ta hướng dẫn giới trẻ làm sao để hâm mộ hay là tiếp cận với những người thần tượng đó đúng cách. Chúng ta không hoàn toàn khẳng định là không ngăn cấm nha. Cái thứ hai nữa là khi mà chúng ta có đầy đủ kinh tế, mình có đủ tiền để mình mua vé xem những show lớn thì cái đó mình đang đi thưởng thức nghệ thuật để mình tiếp cận những văn hóa, coi người ta làm cái show đó có gì hay, có gì tốt để mình học hỏi phát triển bản thân. Sau đây sẽ là phần của các sếp dành câu hỏi để tìm hiểu thêm với các bạn. Câu hỏi này dành cho mỗi bạn rằng là bây giờ thì các bạn có thần tượng là ai và thần tượng đó có đem lại được cái sự tích cực gì cho cuộc sống của các bạn không? Thần tượng của em là Steve Jobs. Em rất là yêu thích về công nghệ. Trong những cái lúc mà khó khăn trong công việc thì em sẽ hỏi là nếu ở vị trí một người giỏi như vậy thì liệu họ giải quyết như thế nào? Đối với các công ty thì em cũng đều có những cái người sếp mà em thần tượng họ trong công việc. Khi khó khăn thì em sẽ hỏi và em sẽ đặt ra câu hỏi là trong cái thử thách trong công việc này thì liệu có cái hướng nào giải quyết hay không? Những người giỏi hơn như vậy thì họ giải quyết như thế nào? Hiện tại qua cú sốc vừa rồi thì bây giờ em không có thần tượng ai cả. Em chỉ có hình tượng, không có thần tượng. Hình tượng tức là những điều người ta làm, mình xem nó hay, mình học hỏi và bắt chước, chứ không có thần tượng. Tại vì đối với em một thần tượng nó không có đơn giản.
Một thần tượng nó phải kiện toàn từ lối sống ngoài đời cho tới cái lối sống và cái công việc của họ. Sau khi những cái đó nó hoàn thiện, mình mới thần tượng được. Chúng ta chỉ có thể xem họ trên mạng với những điều hay, những điều người ta chia sẻ, xem đó là hình tượng để chúng ta học hỏi và phát triển bản thân thôi. Hiện tại em không có thần tượng. Dạ, xin cảm ơn. Vâng. Anh cũng tự đặt câu hỏi cho mình. Và anh chỉ trả lời được câu hỏi sau khi anh đọc được một câu chuyện. Câu chuyện này có thật. Một bạn trẻ em bị hạn chế về mặt ngôn ngữ. Bạn ấy rất thần tượng một nhóm nhạc Hàn Quốc. Cái mong ước của bạn ấy là chỉ được một lần được gặp những cái thần tượng này. Theo hai em, câu chuyện nó sẽ diễn biến tiếp theo ra sao? Em nghĩ là câu chuyện bạn đó có thể ngoài nhìn thấy là nhóm nhạc này thì bạn có thể nhìn thấy cái năng khiếu nhảy múa hoặc là những cái kỹ năng khác, hoặc là tìm ra cho mình một cái vai trò hoặc một cái đam mê khác của mình. Dạ, đối với em thì nếu như mà cái bạn nhỏ đó hâm mộ cái thần tượng đó đến mức mà gọi là chỉ duy nhất một cái nhóm nhạc đó thôi, nhưng đó cũng có thể là một cái nguồn động lực cho bạn ấy để các bạn ấy phát triển. Và giống như là mình là người Việt Nam đi, mình hâm mộ một cái người nhóm nhạc nước ngoài, mình hâm mộ đến mức độ mà mình phải làm sao mình hát được cái bài tiếng nước ngoài đó. Thì để hát được mình phải tập cái tiếng nước ngoài đó trước. Thì em nghĩ là cái bạn nhỏ trong câu chuyện em cũng hy vọng là bạn có một kết thúc đẹp, một cái kết đẹp như vậy luôn, là bạn sẽ cố gắng làm sao mà học được và phát triển cái ngôn ngữ và có thể hát được một cái bài nhạc của cái vị thần tượng mà bạn ấy thích. Bạn trẻ đó hiện giờ thì đang được học bổng toàn phần ở bên Hàn Quốc. Nhờ em biết người thân của bạn đó, vâng, có cái sự định hướng cho bạn đó là nên tập trung học, và bạn ấy học phát triển theo cái ngành IT và đầy đủ thu nhập để rất thường xuyên gặp thần tượng của mình. Thì anh rất thích cái câu trả lời của bạn Huy. Nếu như có định hướng đúng đắn thì cái việc mà theo đuổi thần tượng cũng là một điều rất tích cực. Anh muốn hỏi các bạn là có thể phân tích tại sao Blackpink là thành công như vậy. Có nên thành fan của Blackpink hay không? Và nếu mà anh thành fan của Blackpink thì anh sẽ được giá trị gì? Tại sao Blackpink thành công như vậy? Cái thứ nhất, để cho một ca sĩ, nghệ sĩ hay bất kỳ một hình tượng nào đó muốn trở thành idol, bắt buộc người ta phải ở trong một cái tổ chức cực kỳ chuyên nghiệp. Khi người ta casting thôi, chưa biết cái nhóm nhạc đó là gương mặt nào, nhưng mà cái sự casting của họ đã lan tỏa ra toàn thế giới rồi. Cái thứ hai là các bạn ấy được đào tạo rất bài bản. Cách mà người ta giao lưu với khán giả, người ta cười hay là thậm chí người ta quên lời, cái đó không phải là người ta quên lời, mà người ta cố tình quên lời. Tại vì sao người ta xây dựng cái hình tượng thành công tới cái mức độ mà khi người ta quên lời, khán giả cũng coi rất là dễ thương. Còn bản thân những thành viên trong nhóm nhạc đó, 4 người thì họ xây dựng 4 người đó theo 4 cái cá tính và 4 style khác nhau, khán giả xem không bị chán. Nếu như thần tượng Blackpink thì em nghĩ là sếp Vũ Anh thứ nhất thì sẽ được thưởng thức nghệ thuật một cách là bài bản, và cái thứ hai là sếp sẽ nhận được những cái nguồn năng lượng từ các bạn trẻ ấy. Uyên sẽ đứng ở trên góc độ của một người làm về kinh doanh. Đầu tiên thì để dẫn đến thành công trong bất cứ một lĩnh vực nào đó thì thông thường theo sơ đồ xương cá thì mình sẽ có 4 yếu tố bên ngoài và 4 yếu tố bên trong. Ví dụ như yếu tố bên trong nó đến từ kỹ năng, tư duy, thái độ, kinh nghiệm của các bạn nữa. 4 yếu tố bên ngoài từ phía công ty hoặc là tất cả cộng đồng, mọi người cộng hưởng vào để góp phần cho các bạn thì gồm có đầu tiên đó là mục tiêu, sứ mệnh rất là rõ ràng. Cái thứ hai đó là các bạn được đào tạo, các bạn có quy trình. Và cái thứ ba đó là các bạn có được cái động lực. Nhóm nhạc này họ không chỉ thành công ở trong quốc gia của họ mà họ thành công biết đến ở trên toàn thế giới. Vậy thì nếu một doanh nghiệp đang muốn bước chân ra sân chơi của thế giới thì đôi khi chúng ta sẽ cần phải coi lại các yếu tố bên trong bên ngoài để mà mình nhìn nhận. Câu hỏi này tôi thường xuyên được bị hỏi là lớp trẻ ngày nay hay idol một cách cuồng nhiệt, thì tôi mới giật mình là tại sao lại chữ là lớp trẻ. Tôi mới nghiên cứu cẩn thận xem là lớp già ngày xưa, và rất già ngày xưa, các cụ ngày xưa. Hóa ra thế hệ nào cũng có idol hết. Nếu như chúng ta xem chuyện cổ tích thì những idol ngày xưa là những chàng hoàng tử. Vâng. Ai cũng mơ thành hoàng tử. Đúng rồi. Ai cũng mơ thành công chúa. Tất cả các cô gái nghèo đều mơ để lấy được hoàng tử. Vâng. Idol của họ giống như ngày hôm nay là rất nhiều các cô gái trẻ, rất nhiều thôi ạ, mơ là sẽ có bạn trai giống như là các ngôi sao Hàn Quốc. Vâng. Như vậy là thời kỳ nào ai cũng có idol cả. Chúng ta đừng đổ vu vạ là lớp trẻ mẹ hay idol một cách cuồng nhiệt. Vâng. Lớp già ngày xưa idol cũng rất cuồng nhiệt. Khi mà tôi lớn lên rồi tôi vẫn rất idol Doraemon. Béo, rất là dễ thương. Vâng. Anh hình tượng luôn. Thích ăn. Mà muốn làm được gì chỉ cần rút cho bụng ra cái là làm được, kể cả biết bay. Rút ra cái que tre cắm lên đầu bay được, tuyệt vời. Thế thành ra tôi mới thấy rằng là cái việc mà thế hệ trẻ ngày hôm nay có idol là tốt. Điều thứ hai nữa là tôi cũng mong rằng có những idol đấy sẽ là động lực
để lớp trẻ ngày hôm nay sẽ làm cho mình tốt lên. Phần hỏi đáp của các sếp với các ứng viên thì cũng đã khép lại rồi. Bây giờ thì các sếp sẽ thể hiện quan điểm của mình. Xin mời các sếp. Và thưa quý vị, chúng ta đã có kết quả bình chọn. Nhưng thời lượng của chương trình cũng đã hết. Và muốn biết kết quả bình chọn thế nào thì chúng ta phải đợi chương trình của tuần sau. Xin cảm ơn các sếp đã đến tham dự chương trình. Cảm ơn các ứng viên, các em đã đến tham dự chương trình. Và chúng ta sẽ gặp lại trong chương trình Cơ hội cho ai tuần sau. Xin chào và hẹn gặp lại. Hãy đón xem Cơ hội cho ai Who's Chance mùa 5 vào lúc 20 giờ 30 phút tối thứ 6 hàng tuần trên VTV3. Lương có phải là rào cản khiến các du học sinh e ngại về nước làm việc hay không? Lương không phải là một rào cản lớn để khiến cho các du học sinh về nước. Em không hoàn toàn đồng ý. Đó là một trong những lý do nhức nhối hiện tại ở xã hội, khi mà một cái mức lương đưa ra nó phải thích hợp đối với lại cái kinh nghiệm và cái trải nghiệm của bạn đó. Nếu mà bạn đó đã có kinh nghiệm làm việc ở quốc tế rồi. 100 triệu đồng một tháng, một mức lương mà tôi nghĩ cũng rất cao. Anh thấy là bạn ấy có tính cam kết mà. Bạn ấy nói rõ ràng là chỉ có thể là tiết kiệm hơn cái chi phí, có thể nuôi cả năm cơ mà, đúng không? Nên là anh nghĩ bạn này là overherb về với cả đội của Linh.